Đàm Tùng Vận vào vai một tiểu thư quý tộc bị giáng xuống làm hầu gái hạng 3, nhưng cô vẫn chịu đựng và chiến đấu để trở thành bà chủ của ngôi nhà, giải quyết những bất bình của gia đình và vạch ra một câu chuyện tình yêu tàn bạo. Bà Thẩm Gia Lan, một nữ thừa kế giàu có, phải đối mặt với bất công trong gia đình. Cải trang thành thị nữ từ Lan Hương, bà thâm nhập vào nhà họ Lâm để trả thù, đồng thời tranh giành quyền lực với Lâm Kim Kỳ, người đàn ông mà bà đã hủy hôn. Từ một người hầu ngoan ngoãn trở thành trụ cột gia đình, ban ngày bà chịu đựng những công việc tầm thường, ban đêm truy tìm sự thật và dùng trí thông minh để đánh bại nhân vật phụ độc ác. Trong phim, Lâm Kim Kỳ công khai xé giấy chứng nhận kết hôn để bảo vệ bà, đôi mắt vẫn kiên định bất chấp cảnh đổ máu. Với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lưu Tuyết Nghi, và được chắp bút bởi Đồng Hoa, bộ phim là sự kết hợp hấp dẫn giữa mỹ học cổ điển và tinh thần phản kháng của một người phụ nữ. Một tiểu thư giàu có giả làm hầu gái để trả thù. Bối cảnh này đã khiến Lan Xiangju trở nên nổi tiếng ngay cả trước khi phát sóng, và lượng đặt chỗ trên Tencent Video đã đạt đến mức S+. Tháng 10 năm 2025, bộ phim Lan Xiangju chính thức đóng máy. Với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lưu Tuyết Nghi, bộ phim là bản chuyển thể từ tiểu thuyết lãng mạn kinh điển Lan Xiangjuan của hạng Ngạn Sơn. Đàm Tùng Vận vào vai Thẩm Gia Lan, cháu gái lớn nhất của một học giả đại học. Sau khi gia đình bị diệt vong vì tội phản quốc, cô đã giả danh từ Lan Hương, con gái của một nô tỳ, và vào nhà họ Lâm làm hầu gái. Lưu Tuyết Nghi vào vai Lâm Tấn Kỳ, cháu trai cả của Bộ trưởng Bộ Nhân sự Lâm Tấn Kỳ. Ban đầu anh đã đính hôn với Thẩm Gia Lan, nhưng sau khi nhà họ Thẩm gặp biến cố, gia đình họ Lâm đã hủy hôn. Quá trình quay phim kéo dài 5 tháng tại phim trường Hoành Điếm. Phim được quay trong cái nóng oi ả của mùa hè, buộc các diễn viên phải mặc trang phục cổ trang nặng nề. Đàm Tùng Vận quấn mình trong nhiều lớp áo len, quay phim dưới cái nóng 40 độ, được mệnh danh là nướng chính mình. Cốt truyện của Hoa Lan Hương khắc họa quá trình chuyển đổi của Thẩm Gia Lan từ một tiểu thư nhà giàu thành một nô bộc hạng 3. Là một nô bộc, ban ngày cô tỉ mỉ làm những việc lặt vặt, ban đêm lại bí mật điều tra một vụ bất công trong gia đình. Đối mặt với sự quấy rối của một nữ phụ độc ác, cô không khuất phục trước cơn giận dữ, thay vào đó, cô dùng trí thông minh để chống lại chúng. Cuối cùng, bằng sự nỗ lực và trí tuệ của mình, cô đã vươn lên từ một nô bộc hạng 3 trở thành người đứng đầu gia đình, giải thoát cho gia đình Thẩm khỏi sự bất công. Nhân vật Lâm Kim Kỳ của Lưu Tuyết Nghĩa trải qua một quá trình biến đổi phức tạp xuyên suốt bộ truyện. Anh từ một tay chơi trở thành một vị tướng mưu mô, gánh vác sứ mệnh của gia tộc, bề ngoài lịch lãm nhưng ẩn chứa nhiều mưu mô sâu xa. Trong một cảnh kinh điển, khi Thẩm Gia Lan bị vu cáo ăn cắp, Lâm Kim Kỳ, bất chấp sự phản đối của công chúng, đã xé nát giấy chứng nhận kết hôn để bảo vệ cô. Ngay cả sau khi bị gia đình đánh đập đến bầm dập, ánh mắt anh vẫn giữ vững niềm tin sắt đá. Lý Mộng vào vai nữ chính thứ hai, Triệu Nguyệt Thiện, còn được gọi là Triệu Tinh Đường, vị hôn thê hiện tại của Lâm Tấn Kỳ. Bề ngoài cô ấy có vẻ hiền lành, đoan trang, nhưng thực chất lại vô cùng tàn nhẫn, sẵn sàng làm bất cứ điều gì để đạt được mục đích. Nhân vật này có nhiều cảnh chung với nhân vật của Đàm Tùng Vận và tình cảm giữa hai người nảy nở. Đội ngũ sản xuất của loạt phim bao gồm đạo diễn Hoàng Anh Tường và Trần Đan, cùng biên kịch Đồng Hoa và Tiểu Lâu. Đồng Hoa trước đây đã chấp bút cho những tác phẩm được giới phê bình đánh giá cao như Long In và Filter. Bộ phim được đồng sản xuất bởi Tencent Video, Sinclair Film và Tencent Thiên Xuan Studio. Trong quá trình quay phim, đoàn làm phim đã tỉ mỉ phục chế từng chi tiết. Poster lễ hội thất tịch được đăng tải trên tài khoản Weibo chính thức được mô tả là căng thẳng, thị giác cực kỳ mơ hồ và mang đậm tính thẩm mỹ cổ điển của không gian trắng, khắc họa vẻ đẹp của một nụ hôn chưa kịp được hôn. Cách xử lý ánh sáng và bóng đổ trong những poster này được khen ngợi là cảm giác chất lượng cao, và khán giả khen ngợi góc nghiêng của Lưu Tuyết Di và giao tiếp bằng mắt của Đàm Tùng Vân. Tên nhân vật và một số bối cảnh trong Hương Lan đã gây ra nhiều tranh cãi cho tác giả gốc. Vào tháng 5 năm 2025, tác giả gốc, ông Hà Ngạn Sơn, đã viết trong một bài đăng rằng tên của các nhân vật trong truyện đều mang ý nghĩa riêng. Ví dụ, Trần Tương Lan, còn được gọi là Trần Tương Lan, tượng trưng cho hành trình cuộc đời và sự kiên định của nữ chính. Tác giả tin rằng tên nhân vật được chuyển thể đã mất đi ý nghĩa ban đầu. Bộ phim dài 40 tập này kể về câu chuyện của Thẩm Gia Lan và Lâm Cẩm Kỳ từ khi hôn ước tan vỡ cho đến khi cả hai cùng nhau trả thù. Cốt truyện chuyển từ mâu thuẫn gia đình sang sự đột phá và tái sinh của giai cấp phụ nữ, nâng yếu tố tình yêu gượng ép lên thành cuộc đấu tranh quyền lực song phương. Diễn xuất của Đàm Tùng Vân trong vở kịch đòi hỏi cô phải nắm vững sự phân biệt giữa hai vai, một tiểu thư quý tộc Thẩm Gia Lan và một người hầu khiêm nhường từ Lan Hương. Khi vào vai người hầu, cô toát lên vẻ thận trọng và ngoan ngoãn, luôn cúi đầu khi đi, ngay cả tay cầm trà cũng hơi run. Tuy nhiên, khi trở lại vai diễn, ánh mắt cô trở nên sắc bén,
dáng đi nhanh nhẹn toát lên vẻ tự chủ. Kể từ khi bắt đầu quay, Orchid Fragrance đã thu hút sự chú ý rộng rãi với các chủ đề liên quan trên TikTok có lượt xem tăng vọt. Quá trình quay phim đã hoàn tất và bộ phim đang bước vào giai đoạn hậu kỳ. Đàm Tùng Vân vào vai Thẩm Gia Lan, một gia đình bị diệt vong. Cô cải trang thành hầu gái để trà trộn vào nhà kẻ thù, leo lên từng bậc thang danh vọng, cuối cùng chuộc lại oan nghiệt. Cốt truyện này, nói một cách thẳng thắn, là phiên bản cổ trang của Câu chuyện trở lại. Phim dựa trên tiểu thuyết Lan Hương Nguyên của Hạng Ngạn Sơn, một tác phẩm có lượng người hâm mộ đông đảo. Đàm Tùng Vận là bậc thầy trong việc nhập vai năng động, và Lưu Tuyết Nghi, nam chính, vừa điển trai vừa tài năng. Dàn diễn viên phụ gồm những tên tuổi gạo cội như Lý Mộng, Trịnh Hòa Huy Tử và Quách Khắc Vũ, tạo nên một dàn diễn viên thực sự ấn tượng. Nhưng câu hỏi đặt ra là, phải chăng mô típ câu chuyện trở lại của hầu gái này đã bị khai thác quá nhiều trong những năm gần đây? Minh Lan Truyện và Thanh Gươm Kiếm đều đã khai thác quá đà. Đạo diễn Hoàng Anh Tường và Trần Đan cần bổ sung thêm chất liệu mới, nếu không khán giả sẽ không mặn mà với bộ phim Hổ và Dòng Sông, theo phong cách miền Tây, chủ đề phương Tây khá hiếm trong phim hình sự nội địa. Tại sao Gió Đông Bắc lại được yêu thích đến vậy? Bởi vì phim gần gũi và có nhiều vụ án thực tế. Miền Tây rộng lớn, dân cư thưa thớt nên việc quay phim có thể tập trung nhiều hơn vào bầu không khí và hình ảnh. Ví dụ như những cảnh rượt đuổi trên sa mạc, hay chiến tranh tâm lý giữa chốn hoang dã. Tôi đoán sự đối đầu giữa Vương Tinh Nguyệt và Vương Thiên Nguyên sẽ là điểm nhấn. Một người trẻ trung năng động, một người sắc sảo, toan tính, và cảm giác xung đột rất mạnh mẽ. Phim sẽ khởi quay vào ngày 10 tháng 10 năm 2025, với 24 tập và sẽ được phát sóng trên Iki. Các bộ phim gần đây được Iki quảng bá đều rất hay, ví dụ như Quang Choan, nên bộ phim này có thể cũng sẽ đầu tư vào hiệu ứng đặc biệt. Hương Hoa Lan được phát sóng trên Tencent Video. Tencent rất chuộng các phim cổ trang kinh phí lớn, và bộ phim này mất hơn 5 tháng để quay, bắt đầu từ đầu tháng 5 và kết thúc vào tháng 10, một khoảng thời gian khá dài. Khi Đàm Tùng Vận đăng ảnh kết thúc phim, cô ấy đã chú thích, tạm biệt, Thẩm Gia Lan, và người hâm mộ đã bật khóc. Nhưng tôi nghĩ sự cạnh tranh của phim cổ trang hiện nay quá khốc liệt. Với quá nhiều phim truyền hình có nữ chính mạnh mẽ mỗi năm, khán giả đang dần trở nên nhàm chán về mặt thẩm mỹ. Liệu bộ phim này có thể nổi bật hay không phụ thuộc vào cách chuyển thể của hai biên kịch Đồng Hoa và Tiêu Lâu. Tiểu thuyết gốc Lan Xiang Duan là sự pha trộn giữa tình tiết gia đình và lãng mạn. Việc thêm quá nhiều yếu tố kịch tính sẽ dễ dẫn đến sáo rỗng. Dàn diễn viên Vương Tinh Nguyệt và Đàm Tùng Vận đều là những ngôi sao trẻ triển vọng sinh ra trong thập niên 1990. Vương Tinh Nguyệt đã đảm nhận một vai diễn phức tạp trong Hương sắc cổ trang, trong khi Đàm Tùng Vận có kinh nghiệm dày dặn trong các bộ phim cổ trang, từ Dưới quyền lực đến các bộ phim cổ trang hiện đại. Tuy nhiên, sự góp mặt của Thái Văn Tĩnh và Mã Tố trong Hổ Bá khiến các vai nữ trở nên hấp dẫn hơn. Mã Tố đã đảm nhận nhiều vai diễn khó nhằn, thậm chí có thể đóng vai phản diện. Trong Hương sắc cổ trang, Trịnh Hòa Huệ Tử vào vai một cung nữ và Quách Khắc Vũ vào vai một tiểu thư, một cặp đôi dễ dàng tỏa sáng. Tuy nhiên, ngay cả những diễn viên xuất sắc nhất cũng có thể bị hủy hoại nếu kịch bản bị kéo xuống. Phim truyền hình tội phạm và phim cổ trang luôn là những phim thu hút lượng truy cập lớn nhất. Iki và Tencent đều đang đặt cược lớn vào một bộ phim ăn khách. Phong Hổ nhắm đến khán giả nam với những pha hành động nghẹt thở. Phong Lan Hương hấp dẫn khán giả nữ với những cung bậc cảm xúc tinh tế. Tuy nhiên, các thể loại phim đang ngày càng trở nên đồng nhất. Ví dụ, chỉ riêng trong năm nay, phim hình sự đã có một số phim lấy chủ đề vùng Đông Bắc ra mắt. Phim truyền hình lấy chủ đề miền Tây có thể trở thành bia đỡ đạn nếu thất bại. Đáng lo ngại hơn nữa là phim cổ trang với các quy định chặt chẽ khiến chúng khó vượt qua kiểm duyệt. Phong Lan Hương đã hoàn tất quá trình quay phim nhưng ngày phát hành vẫn chưa được quyết định, có khả năng phải đợi đến năm sau. Dạo này phim truyền hình thường dùng chiêu trò thông báo chính thức trong ngày. Vào ngày 10 tháng 10, phim Hổ Phách và Hoa Lan Hương đã đóng máy, dường như đúng tiến độ. Liệu đây có phải là một trò thao túng nền tảng, hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Dù sao thì, khán giả cũng được hưởng lợi khi có nhiều lựa chọn hơn. Nhưng vẫn có một cuộc tranh luận, liệu việc ra mắt ồ ạt này có dẫn đến lãng phí nguồn lực không? Liệu điều đó có đồng nghĩa với việc những bộ phim hay đang bị bỏ qua? Bạn nghĩ sao?